để xây nên cái câu chuyện của SAGOMED ngày hôm nay. Cảm ơn tất cả những khách hàng đã tin yêu và sử dụng các giải pháp và sản phẩm của SAGOMED, và những đối tác, những người đã luôn tin tưởng để hợp tác với SAGOMED ngày hôm nay. Có thể nói để có được cái chỗ đứng trong lĩnh vực thiết bị y tế ngày hôm nay, đó là một cái sự đóng góp của rất là nhiều các bên, từ thế hệ nhân viên của SAGOMED, đối tác và khách hàng.